Bạn có bao giờ tự hỏi vì sao một đoạn hầm dài hơn 1 km trên tuyến cao tốc Bắc Nam lại có thể tác động đến giá đất, chi phí logistics và cả dòng tiền đầu tư khu vực Bắc Trung Bộ? Theo các nguồn công khai, cao tốc Diễn Châu - Bãi Vọt là một trong những mắt xích quan trọng kết nối Nghệ An, Hà Tĩnh với Hà Nội và các trung tâm kinh tế lớn. Tuy nhiên, khi lưu lượng tăng nhanh hơn năng lực khai thác giai đoạn 1, hầm Thần Vũ đã trở thành điểm nghẽn đáng chú ý trong các đợt cao điểm đầu năm 2026. Giới quan sát cho rằng, câu chuyện ở đây không chỉ là ùn tắc giao thông, mà là bài toán phân kỳ đầu tư, địa chất phức tạp và áp lực hoàn thiện hạ tầng đúng tiến độ. Với nhà đầu tư bất động sản, doanh nghiệp vận tải hay cổ đông các công ty xây dựng niêm yết, mọi thay đổi tiến độ đều có thể tác động trực tiếp đến dòng tiền và kỳ vọng thị trường. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ phân tích trung lập và thận trọng, điều gì thực sự đang diễn ra tại hầm Thần Vũ và đâu là những biến số đáng theo dõi trong giai đoạn 2026-2027. Thông tin chỉ mang tính chất tham khảo, không phải là lời khuyên đầu tư hay tư vấn giải pháp chuyên nghiệp. Theo quy định tại thời điểm tháng 2 2026, các dữ liệu được đề cập trong video này tổng hợp từ nguồn công khai như Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ, Tổng cục Thống kê và báo cáo doanh nghiệp dự án. Nếu bạn thấy nội dung hữu ích, hãy nhấn thích, đăng ký kênh Hồ sơ tin tức News và bật thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất. Phần 1. Bối cảnh dự án và bài toán địa chất. Theo thông tin công khai từ Bộ Giao thông Vận tải và Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ, tại thời điểm tháng 2 năm 2026, dự án cao tốc Diễn Châu - Bãi Vọt có chiều dài khoảng 49,3 km, đi qua địa bàn tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh, với tổng mức đầu tư được phê duyệt hơn 11.000 tỷ đồng theo hình thức đối tác công tư. Đây là một trong những đoạn tuyến quan trọng thuộc trục cao tốc Bắc Nam phía Đông giai đoạn 2017-2020. Trong cấu phần dự án, hầm Thần Vũ là hạng mục kỹ thuật phức tạp bậc nhất. Hầm có chiều dài xấp xỉ 1,1 km, xuyên qua dãy núi Thần Vũ thuộc địa bàn Nghệ An. Theo hồ sơ thiết kế được công bố, giai đoạn 1 của dự án triển khai một ống hầm với 2 làn xe khai thác 2 chiều, phù hợp với phương án phân kỳ đầu tư đã được cấp có thẩm quyền phê duyệt. Việc phân kỳ là cách làm phổ biến nhằm cân đối nguồn lực ngân sách và huy động vốn xã hội hóa, đồng thời bảo đảm mục tiêu thông tuyến đúng kế hoạch chung của toàn tuyến Bắc Nam. Tuy nhiên, theo các báo cáo kỹ thuật được công bố trong quá trình thi công, điều kiện địa chất khu vực núi Thần Vũ có mức độ phức tạp cao. Khu vực này nằm trong dải địa chất chịu tác động kiến tạo lâu dài, xuất hiện các lớp đá phong hóa và đới đứt gãy cục bộ. Trong thực tế thi công, một số đoạn ghi nhận nền đất đá rời rạc hơn so với dự báo ban đầu. Giới chuyên môn cho rằng đây là thách thức không hiếm gặp trong các công trình hầm xuyên núi tại Việt Nam, đặc biệt ở khu vực miền Trung có điều kiện địa hình thủy văn phức tạp. Phương pháp thi công được áp dụng là NATM, tức phương pháp đào hầm kiểu áo mới, vốn đã được sử dụng tại nhiều dự án hầm đường bộ trong nước như Đèo Cả, Cù Mông hay Hải Vân 2. Nguyên lý của NATM là tận dụng sức kháng tự nhiên của khối đất đá xung quanh, kết hợp hệ thống phun bê tông, neo gia cố và quan trắc biến dạng liên tục. Theo thông tin từ các đơn vị thi công công bố, việc quan trắc chuyển vị và kiểm soát biến dạng được thực hiện thường xuyên nhằm bảo đảm an toàn cho cả công nhân và kết cấu hầm. Ở góc nhìn quản lý dự án, việc phát sinh điều chỉnh biện pháp kỹ thuật trong thi công hầm không đồng nghĩa với sai sót hệ thống, mà thường phản ánh tính chất đặc thù của công trình ngầm. Theo quy định pháp luật hiện hành về xây dựng và đầu tư công, mọi điều chỉnh kỹ thuật đều phải được thẩm định và phê duyệt theo quy trình, bảo đảm không làm vượt tổng mức đầu tư được duyệt nếu chưa có quyết định của cấp có thẩm quyền. Một yếu tố đáng chú ý là phương án chỉ khai thác một ống hầm trong giai đoạn đầu. Theo hồ sơ phân kỳ, quy mô hoàn chỉnh của đoạn tuyến sẽ đạt 6 làn xe khi được đầu tư đầy đủ. Tuy nhiên, trong giai đoạn đầu, để bảo đảm tính khả thi tài chính của dự án PPP, một số hạng mục được triển khai trước theo quy mô hạn chế. Cách làm này từng được áp dụng tại nhiều dự án hạ tầng khác nhằm sớm đưa công trình vào vận hành, tạo dòng tiền hoàn vốn. Đến năm 2026, khi nhiều đoạn tuyến cao tốc Bắc Nam đã được nối thông, lưu lượng phương tiện dồn về các điểm phân kỳ tăng lên đáng kể. Theo số liệu vận tải đường bộ do Tổng cục Thống kê công bố các năm gần đây, vận tải đường bộ vẫn chiếm tỷ trọng lớn trong cơ cấu luân chuyển hàng hóa nội địa. Vì vậy, bất kỳ điểm nghẽn kỹ thuật nào trên trục chính cũng có thể tạo ra hiệu ứng dây chuyền về thời gian và chi phí vận hành. Giới quan sát cho rằng, trường hợp hầm Thần Vũ cho thấy tầm quan trọng của việc dự báo lưu lượng dài hạn khi lập dự án.
Tuy nhiên, cũng cần nhìn nhận khách quan rằng mọi dự báo đều dựa trên dữ liệu tại thời điểm lập dự án, trong khi tốc độ tăng trưởng phương tiện và nhu cầu vận tải có thể thay đổi theo chu kỳ kinh tế. Do đó, việc chính phủ và các cơ quan chức năng xem xét đầu tư hoàn thiện giai đoạn 2 được xem là bước điều chỉnh phù hợp với thực tế phát sinh trên cơ sở tuân thủ trình tự pháp luật. Từ góc nhìn nhà đầu tư, phần 1 của câu chuyện không chỉ nằm ở địa chất hay kỹ thuật, mà ở cách một dự án hạ tầng quy mô lớn thích ứng với biến động thực tế. Theo các nguồn công khai, mục tiêu xuyên suốt vẫn là bảo đảm an toàn khai thác, hiệu quả kinh tế và tính bền vững ngân sách trong trung và dài hạn. Phần 2. Lưu lượng, Logistics và tác động đến dòng tiền khu vực. Theo số liệu công bố của Tổng cục Thống kê trong các năm gần đây, vận tải đường bộ tiếp tục chiếm tỷ trọng lớn trong cơ cấu vận chuyển hàng hóa nội địa. Điều này đồng nghĩa với việc các tuyến cao tốc Bắc Nam, trong đó có đoạn Diễn Châu Bãi Vọt, giữ vai trò then chốt đối với chuỗi cung ứng khu vực Bắc Trung Bộ. Khi một đoạn tuyến được đầu tư theo phương án phân kỳ với quy mô 2 làn khai thác trong hầm, năng lực thông hành thực tế sẽ phụ thuộc nhiều vào mật độ phương tiện tại từng thời điểm. Theo ghi nhận từ các cơ quan báo chí chính thống dịp cao điểm Tết Nguyên đán đầu năm 2026, khu vực hầm Thần Vũ xuất hiện tình trạng phương tiện tăng cao, dẫn đến thời gian di chuyển qua hầm kéo dài hơn so với điều kiện bình thường. Tuy chưa có báo cáo tổng hợp độc lập về mức thiệt hại kinh tế cụ thể, giới quan sát cho rằng việc giảm tốc độ khai thác tại một điểm nút có thể làm tăng chi phí nhiên liệu, chi phí nhân công và chi phí cơ hội của doanh nghiệp vận tải. Tuy nhiên, mọi ước tính về con số thiệt hại cần chờ công bố chính thức từ cơ quan chức năng hoặc nghiên cứu chuyên sâu. Ở góc độ logistics, Nghệ An và Hà Tĩnh là địa bàn có nhiều khu công nghiệp và cụm công nghiệp đang hoạt động. Theo quy hoạch được phê duyệt công khai, các khu công nghiệp như VISIP Nghệ An hay WHA Industrial Zone được định hướng thu hút đầu tư sản xuất, chế biến và xuất khẩu. Với đặc thù hàng hóa công nghiệp cần vận chuyển đúng tiến độ, tính ổn định của hạ tầng giao thông đóng vai trò quan trọng trong việc bảo đảm hợp đồng giao nhận. Do đó, bất kỳ sự điều chỉnh nào về tiến độ hoàn thiện hạ tầng cũng có thể ảnh hưởng đến kế hoạch mở rộng sản xuất của doanh nghiệp, dù ở mức độ khác nhau. Từ góc nhìn tài chính và đầu tư, hạ tầng giao thông thường được xem là yếu tố nền tảng tác động đến giá trị bất động sản. Tuy nhiên, theo khuyến nghị của nhiều chuyên gia kinh tế được trích dẫn trên các kênh thông tin chính thống, nhà đầu tư cần phân biệt giữa kỳ vọng dài hạn và biến động ngắn hạn. Việc xuất hiện ùn ứ cục bộ trong một số thời điểm cao điểm không đồng nghĩa với sự suy giảm giá trị khu vực, đặc biệt khi đã có kế hoạch đầu tư hoàn chỉnh giai đoạn 2 được công bố. Theo quy định pháp luật hiện hành về đầu tư theo phương thức đối tác công tư, mọi điều chỉnh dự án đều phải bảo đảm tính minh bạch, công khai và được cơ quan có thẩm quyền phê duyệt. Việc triển khai hoàn thiện thêm một ống hầm và mở rộng quy mô khai thác nếu được thực hiện đúng tiến độ có thể nâng cao năng lực thông hành toàn tuyến. Tuy nhiên, giới phân tích cũng lưu ý rằng hiệu quả tài chính cuối cùng còn phụ thuộc vào lưu lượng thực tế sau khi hoàn thành, mức phí sử dụng đường bộ và chính sách điều tiết giao thông của cơ quan quản lý. Năm 2026 cũng là thời điểm một số luật mới có hiệu lực, bao gồm Luật Việc làm 2025 và các quy định liên quan đến chính sách tiền lương, bảo hiểm. Theo văn bản pháp luật được công bố, những thay đổi này có thể tác động đến chi phí lao động trong ngành xây dựng và vận tải. Đối với doanh nghiệp hạ tầng và logistics, việc cập nhật kịp thời chính sách là yếu tố quan trọng để điều chỉnh kế hoạch tài chính, bảo đảm tuân thủ pháp luật và duy trì biên lợi nhuận hợp lý. Trong bối cảnh đó, thị trường bất động sản khu vực Nghệ An Hà Tĩnh được đánh giá là có tiềm năng dài hạn nhờ vị trí kết nối Bắc Nam và cửa ngõ ra biển. Tuy nhiên, theo khuyến nghị từ nhiều chuyên gia được đăng tải trên báo chí chính thống, quyết định đầu tư cần dựa trên quy hoạch được phê duyệt, tiến độ thực tế của dự án hạ tầng và khả năng khai thác thương mại, thay vì chỉ dựa trên thông tin lan truyền trên thị trường. Giới quan sát cho rằng, câu chuyện hầm Thần Vũ phản ánh mối liên hệ chặt chẽ giữa hạ tầng giao thông và dòng tiền kinh tế vùng. Khi một mạch xích được nâng cấp đồng bộ, chi phí vận tải có thể giảm theo thời gian, qua đó cải thiện sức cạnh tranh của hàng hóa địa phương. Tuy nhiên, mọi nhận định về tác động cụ thể cần căn cứ vào số liệu chính thức được công bố sau khi dự án hoàn thiện toàn bộ quy mô. Từ góc nhìn thận trọng, phần 2 của phân tích cho thấy hạ tầng không chỉ là câu chuyện kỹ thuật mà còn là bài toán quản trị dòng tiền, chi phí và kỳ vọng thị trường.
Theo các nguồn công khai, định hướng chung vẫn là phát triển hạ tầng đồng bộ, phù hợp quy hoạch và bảo đảm ổn định kinh tế mã mô trong giai đoạn 2027-2028. Phần 3. Giai đoạn hoàn thiện, khung pháp lý 2026 và kịch bản 2027. Theo thông tin công khai từ Bộ Giao thông Vận tải và các cơ quan báo chí chính thống tại thời điểm tháng 2 2026, dự án hoàn thiện hầm Thần Vũ giai đoạn 2 đã được phát lệnh triển khai nhằm nâng cấp quy mô khai thác phù hợp với thiết kế hoàn chỉnh của đoạn tuyến Diễn Châu - Bãi Vọt. Việc đầu tư bổ sung ống hầm còn lại nằm trong tổng thể chủ trương hoàn thiện đồng bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông theo quy hoạch đã được phê duyệt. Theo các quyết định được công bố, tổng mức đầu tư phần hoàn thiện được xác định trên cơ sở thẩm định của cơ quan chuyên môn về xây dựng và nguồn vốn bố trí theo kế hoạch đầu tư công trung hạn. Các thông số kỹ thuật như chiều dài ống hầm, quy mô mặt cắt ngang và hệ thống an toàn giao thông được công khai trong hồ sơ dự án. Việc triển khai tuân thủ luật xây dựng, luật đầu tư công và các nghị định hướng dẫn có liên quan, bảo đảm trình tự, thủ tục theo quy định pháp luật hiện hành. Giới chuyên môn cho rằng, khi ống hầm thứ hai được hoàn thành và đưa vào khai thác, năng lực thông hành qua khu vực núi Thần Vũ sẽ được cải thiện đáng kể so với giai đoạn phân kỳ ban đầu. Tuy nhiên, hiệu quả thực tế còn phụ thuộc vào tổ chức giao thông, công tác vận hành và lưu lượng phương tiện tăng trưởng trong các năm tiếp theo. Theo nguyên tắc quản lý hạ tầng, việc đánh giá hiệu quả cần dựa trên số liệu khai thác sau khi công trình đi vào hoạt động ổn định, thay vì chỉ dựa trên kỳ vọng. Một điểm đáng chú ý trong giai đoạn 2026 là môi trường pháp lý có nhiều thay đổi. Theo văn bản đã được Quốc hội thông qua và công bố chính thức, Luật Việc làm 2025 có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2026, điều chỉnh một số nội dung liên quan đến bảo hiểm thất nghiệp và chính sách hỗ trợ người lao động. Đối với doanh nghiệp xây dựng và vận tải, việc cập nhật quy định mới là yêu cầu bắt buộc nhằm bảo đảm tuân thủ và quản trị chi phí hợp lý. Bên cạnh đó, các quy định về chuyển đổi số và bảo vệ dữ liệu cá nhân cũng được triển khai trong thời gian gần đây. Theo các nguồn công khai, xu hướng ứng dụng hệ thống giao thông thông minh trên cao tốc, bao gồm camera giám sát, cảm biến và trung tâm điều hành, đang được khuyến khích nhằm nâng cao an toàn và tối ưu lưu lượng. Tuy nhiên, việc thu thập và xử lý dữ liệu phải tuân thủ quy định pháp luật về bảo vệ thông tin cá nhân, bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp của người dân. Ở góc độ tài chính công, việc bố trí vốn cho các dự án hạ tầng lớn luôn gắn với kế hoạch đầu tư công trung hạn và khả năng cân đối ngân sách. Theo Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ, định hướng chung là ưu tiên các công trình trọng điểm quốc gia, tạo động lực tăng trưởng vùng. Tuy nhiên, mọi quyết định phân bổ vốn đều phải trải qua quy trình thẩm định, giám sát và báo cáo theo quy định của pháp luật, nhằm bảo đảm hiệu quả và minh bạch. Đối với nhà đầu tư bất động sản và doanh nghiệp sản xuất, kịch bản tích cực nhất là tiến độ hoàn thiện hầm được bảo đảm theo kế hoạch công bố. Khi đó, thời gian di chuyển qua khu vực được rút ngắn và ổn định hơn, góp phần củng cố niềm tin thị trường. Tuy nhiên, giới quan sát cũng lưu ý rằng, quyết định đầu tư cần căn cứ vào nhiều yếu tố khác như quy hoạch sử dụng đất, hạ tầng kết nối phụ trợ và sức cầu thực tế, thay vì chỉ dựa trên một công trình đơn lẻ. Từ góc nhìn trung lập, câu chuyện hầm Thần Vũ cho thấy quá trình phát triển hạ tầng là hành trình liên tục điều chỉnh để phù hợp với thực tiễn. Việc bổ sung giai đoạn 2 không phải là ngoại lệ, mà là bước tiếp theo trong lộ trình hoàn thiện theo quy hoạch tổng thể. Theo các nguồn công khai, mục tiêu dài hạn vẫn là xây dựng mạng lưới cao tốc đồng bộ, an toàn và hiệu quả, góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia trong giai đoạn đến năm 2030. Trong bối cảnh kinh tế năm 2026 còn chịu tác động từ biến động toàn cầu, sự ổn định của hạ tầng trong nước được xem là yếu tố hỗ trợ quan trọng. Tuy nhiên, mọi nhận định về tác động kinh tế cụ thể cần chờ số liệu thống kê chính thức sau khi dự án hoàn thiện và vận hành đủ thời gian đánh giá. Việc tiếp cận thông tin từ nguồn chính thống và đối chiếu với văn bản pháp luật gốc sẽ giúp nhà đầu tư và người dân có cái nhìn tỉnh táo, tránh kỳ vọng quá mức hoặc suy đoán thiếu cơ sở. Tổng kết, tầm nhìn 2030 và lưu ý nhà đầu tư. Nhìn tổng thể, câu chuyện hầm Thần Vũ phản ánh một thực tế quen thuộc trong phát triển hạ tầng. Quy hoạch luôn cần được điều chỉnh linh hoạt theo diễn biến lưu lượng và điều kiện thực tế. Theo các nguồn công khai tại thời điểm tháng 2 năm 2026, việc hoàn thiện giai đoạn 2 của dự án được triển khai trên cơ sở quy hoạch đã được phê duyệt và tuân thủ đầy đủ quy định pháp luật hiện hành. Đây là bước đi nhằm nâng cao năng lực khai thác toàn tuyến cao tốc Bắc Nam phía Đông, đồng thời đáp ứng nhu cầu vận tải ngày càng tăng của khu vực Bắc Trung Bộ. Từ góc nhìn tài chính và đầu tư, hạ tầng giao thông có mối liên hệ chặt chẽ với chi phí logistics, khả năng thu hút sản xuất và diễn biến thị trường bất động sản. Tuy nhiên, giới chuyên gia thường khuyến nghị nhà đầu tư cần phân biệt giữa thông tin chính thức và tin đồn thị trường.
mọi quyết định nên dựa trên dữ liệu được công bố bởi cơ quan quản lý nhà nước, quy hoạch được phê duyệt và báo cáo tài chính minh bạch của doanh nghiệp liên quan. Trong bối cảnh năm 2026, có nhiều luật mới có hiệu lực, bao gồm Luật Việc làm 2025 và các chính sách điều chỉnh liên quan đến lao động, thuế và quản lý dữ liệu. Việc cập nhật khung pháp lý là yếu tố quan trọng giúp doanh nghiệp và nhà đầu tư kiểm soát rủi ro. Theo quy định hiện hành, mọi dự án đầu tư công và PPP đều chịu sự giám sát, kiểm toán và báo cáo định kỳ nhằm bảo đảm hiệu quả sử dụng nguồn lực. Về dài hạn đến năm 2030, mục tiêu phát triển mạng lưới cao tốc đồng bộ được xác định trong nhiều văn bản quy hoạch quốc gia. Tuy nhiên, hiệu quả thực tế của từng dự án sẽ được đánh giá dựa trên số liệu vận hành sau khi hoàn thành. Thông tin trong video này chỉ mang tính chất tham khảo, không phải là lời khuyên đầu tư hay tư vấn giải pháp chuyên nghiệp. Nhà đầu tư nên tham khảo ý kiến chuyên gia pháp lý và tài chính trước khi đưa ra quyết định quan trọng.